Cô Liên xin chào Đức Danh với bài hát Bông Đu Đủ. Bông đu đủ á, nếu mà chúng ta nói theo lời khmer á, được gọi là ca lồ hồng. Ao tư lồ hồng, ao tư lồ hồng, đồng nông bực xa. Càng chiên càng ná, trong bên ca lồ hồng có nông bầy. Trong bên ca lồ hồng có nông bầy. Nghe bằng xóm xua sân, nâng nâng cro mông rư mùi miên bầy. Ôn ta chăm ấy, bàn chia clay. Một anh chàng đang tán tỉnh một cô gái và anh ấy đã ví cô nàng cũng giống như là hoa đu đủ vậy đó. Tại sao lại là hoa đu đủ? Là bởi vì anh ấy rất là yêu thích hoa đu đủ. Nếu như người bạn nào có để lòng yêu thích bài hát này mà muốn hiểu nội dung của bài hát này thì Kim Liên xin mời bạn hãy theo Kim Liên nha. Trước tiên các bạn hãy chấm vào đây, nó sẽ lập tức chuyển sang kênh YouTube của Tăng Kim Liên dịch nghĩa những bài hát mai. Và các bạn hãy lùa qua và hãy lướt lên để đi tìm bài hát Bông Đu Đủ. Kim Liên xin cảm ơn tất cả các bạn đã cùng theo dõi video của Kim Liên. Kim Liên xin chúc tất cả các bạn có nhiều sức khỏe và niềm vui theo mỗi ngày.